Hùng Thiệu Phong vô cùng hối hận khi Triệu Lệ Dĩnh có mối tình mới hơn mình 4 tuổi trong thời gian ngắn như vậy. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã phát triển mạnh mẽ kể từ khi ly hôn. Hai bộ phim Tiểu Phong Gió Hè và Hạnh Phúc Muôn Nhà của cô nhận được nhiều đánh giá tích cực, trong khi Phùng Thiệu Phong lại gặp phải bế tắc trong sự nghiệp. Cuộc hôn nhân này giống như một khóa học bắt buộc trong cuộc sống, một số người đã bỏ lỡ thời điểm thích hợp và phải ra khơi lần nữa. Trong khi những người khác chứng minh rằng họ có thể tiến xa hơn sau khi ly hôn. Điều duy nhất không thay đổi là mọi người đều đang nỗ lực để đóng vai trò của mình trong dòng chảy cuộc sống. Phùng Thiệu Phong, nhắc đến chuyện này tôi vẫn cảm thấy có chút lo lắng. Bạn nói rằng lúc đầu anh ấy rất ngoan ngoãn và nghiêm túc, kỹ năng diễn xuất cũng khá vững chắc. Nhưng ai mà ngờ rằng chỉ trong thời gian ngắn như vậy, Triệu Lệ Dĩnh lại như một người khác, cô ấy và người đàn ông. Cảnh tượng giống như một bộ phim truyền hình nhịp độ nhanh với những cao trào liên tục, nhưng đáng tiếc chính anh cũng không ngờ rằng cốt truyện lại chuyển hướng nhanh như vậy, có chút sốc. Nói về Triệu Lệ Dĩnh, mặc dù tuổi đã cao nhưng cô vẫn có nhiều điểm sáng. Sau khi ly hôn, cô trở nên có động lực hơn và sự nghiệp của cô cũng trở nên thành công hơn. Lấy bộ phim Gió Thổi Mùa Hè làm ví dụ, Đao Bần có số điểm trên 8. Đây không chỉ là một lời nhận xét thông thường, nó cho thấy nỗ lực được bỏ ra. Chúng ta hãy cùng xem Hạnh Phúc cho 10.000 ngôi nhà. Ngay sau khi được phát hành, bộ phim đã đạt được thành công, đôi bên cùng có lợi về mặt xếp hạng, danh tiếng và lượng người xem. Cô ấy có thể nắm bắt mọi vai diễn một cách thuộc lòng và lồng ghép mọi chi tiết của cuộc sống vào vở kịch, đó là kết quả của quá trình làm việc chăm chỉ của cô ấy. Bạn cũng có thể chăm sóc gia đình, và mang đến nơi trú ẩn ấm áp cho con cái. Nói cho tôi biết, ai lại không thích một người phụ nữ như thế này chứ? Phùng Thiệu Phong được coi là người được chọn khi anh gặp cô. Ít nhất thì vào thời điểm đó, họ cảm thấy họ rất hợp nhau. Nhưng số phận luôn thích trêu đùa. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh có thể nói là vững như bàn thạch, thậm chí ngày càng tốt hơn. Ngành công nghiệp điện ảnh của Phùng Thiệu Phong dường như vẫn đang đi vào ngõ cụt. Các tác phẩm của ông không nóng cũng không lạnh và sự nổi tiếng của ông đang dần phai nhạt. Thật là xấu hổ. Nam thần từng chói sáng một thời cũng bắt đầu bị thị trường nghi ngờ. Sự kỳ vọng của khán giả cũng bị xóa sạch. Bạn có thể thấy anh ấy đang làm việc rất chăm chỉ và cố gắng thoát khỏi cái mác thần hôn nhân, nhưng thật không may, mọi thứ lại quá thực tế và tàn hình ảnh. Triệu Lệ Dĩnh thực sự rất tâm huyết, từ thiện, kỹ năng diễn xuất, cảm quan về máy quay, cô ấy làm mọi thứ đều rất chắc chắn. Sự kiên trì này chắc chắn sẽ trở thành huyền thoại trong lòng người hâm mộ. Đặc biệt, sự tập trung vào sự nghiệp của cô giống như dòng nước lũ liên tục chảy qua mọi cung bậc, khiến hình ảnh tích cực của cô trở nên vững chắc như đá trong lòng công chúng. Ngược lại, tuy Phùng Thiệu Phong thỉnh thoảng cũng có một số tác phẩm hay, nhưng khí thế chung của anh không lớn bằng những người khác. Từ phản ứng của thị trường đến sự trung thành của người hâm mộ, ông ấy có vẻ hơi chậm chân. Về mặt gia đình, sự giao tiếp lành mạnh được hai người duy trì cũng là điều hiếm thấy trong nhóm. Truyền thông đưa tin cả hai bên đều rất quan tâm đến sự phát triển của con và cố gắng hết sức để giảm thiểu tác động tiêu cực của cuộc ly hôn. Tôi nghĩ chi tiết này khá hiếm. Bạn phải đối mặt với mọi thăng trầm theo thời gian. Sự mạnh mẽ và chăm chỉ của Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành dấu ấn cuộc đời cô. Và Phùng Thiệu Phong cũng học được rất nhiều điều từ họ. Khi nói đến tình yêu, đó thực sự là một điều bí ẩn không thể hiểu thấu. Tình yêu giống như sóng biển, có lúc dâng lên, có lúc hạ xuống. Nhưng cuối cùng cũng sẽ rút xuống. Hôn nhân giống như một vụ cá cược. Nếu bạn đấu tranh hết mình để giữ vững nó, bạn có thể giành được một tương lai tươi sáng. Nếu bạn buông tay, có thể bạn chỉ muốn nhìn thấy một tương lai tốt đẹp hơn vào ngày mai. Sự khác biệt giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không thể chỉ được đo bằng đúng hay sai. Nó giống như một khóa học bắt buộc trong cuộc sống, một số người gặp được đúng người và họ có thể ở bên nhau suốt đời. Một số người bỏ lỡ thời cơ vào tương lai.
Sự việc này cũng cho chúng ta biết một điều, không có gì là vĩnh cửu. Mọi người vẫn thường nói sự nghiệp, tình yêu và gia đình. Có vẻ như bạn có thể có cả ba, nhưng thực tế thì cần phải cân bằng giữa các lựa chọn. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng nỗ lực của mình rằng ngay cả sau khi ly hôn, người ta vẫn có thể tiến xa hơn. Phùng Thiệu Phong có thể vẫn đang suy nghĩ xem liệu vinh quang trong quá khứ có thể được khơi dậy hay không. Thế giới đang thay đổi quá nhanh. Điều duy nhất không thay đổi chính là sự thay đổi. Nhìn lại những năm tháng đã qua, không ai cần phải cảm thấy quá buồn hay tự trách mình. Trên sân khấu cuộc sống, mỗi người đều đóng vai trò riêng của mình. Triệu Lệ Dĩnh đứng ở trung tâm của cơn bão, giống như một con phượng hoàng, bay ngày càng cao. Trong con đường mới trong sự hỗn loạn này, người ta nói rằng nỗi đau là khúc dạo đầu cho sự trưởng thành. Nhưng đôi khi chúng ta cần học cách đối mặt với đại dương mang tên về cuộc sống một cách bình tĩnh như họ. Sự vươn lên của Triệu Lệ Dĩnh từ một người bình thường thành một ngôi sao hàng đầu dựa trên sự chăm chỉ và sáng suốt. Sau khi ly hôn, cô lao vào sự nghiệp và biến mình thành một nữ diễn viên quyền lực với các tác phẩm như Gió thổi nửa mùa hè, trong khi mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong bị vạch trần. Cư dân mạng than thở rằng khuôn mặt kỹ thuật của anh không thể sánh bằng Ứng Bảo. Cặp đôi trước đây về cơ bản đã sống hai cuộc sống khác nhau, anh sống trong một đống tài nguyên và bình tĩnh trao đổi tình yêu, trong khi cô chạy điên cuồng trên phim trường và không dám dừng lại. Vào ngày 19 tháng 6, Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đang dùng bữa tối với bạn gái kém anh 19 tuổi và bạn bè của họ. Khi nhìn thấy cô, nhiều cư dân mạng nói rằng cô ấy thực sự không thể so sánh với Triệu Lệ Dĩnh. Tôi nghĩ Triệu Lệ Dĩnh chỉ có một ý nghĩ trong đầu lúc này, đó là hy vọng bạn không liên quan đến cô ấy. Kể từ khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chia tay cách đây 4 năm, họ giống như hai con cá, một bên trái, một bên phải, bơi ở hai vùng nước hoàn toàn khác nhau. Triệu Lệ Dĩnh lao thẳng vào biển công việc mênh mông, còn Phùng Thiệu Phong lại đang chạy hết tốc lực trên đường đua tình yêu. Trên thực tế, lúc đầu mọi người đều hoài nghi về cuộc hôn nhân của cặp đôi này, ngay cả bản thân Phùng Thiệu Phong cũng có chút do dự. Anh từng thẳng thắn hỏi Triệu Lệ Dĩnh là cô kết hôn với anh vì tình yêu hay là vì cô đã đủ tuổi nên mới phải kết hôn. Với anh, chuyện này thực ra không quá quan trọng. Thành thật mà nói, nhìn vào hành trình của Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy có vẻ không mấy quan tâm đến chuyện Phong, chỉ có Trần Hiểu là có scandal, có khả năng hai người đang âm thầm yêu nhau. Lúc đó, hai chàng trai vừa mới bước vào vòng tròn này, tràn đầy tuổi trẻ và nhiệt huyết, lại còn đóng vai người yêu trong phim nên không tránh khỏi có một số cảm xúc trào ra. Nhưng có thể làm gì? Trần Hiểu muốn một người vợ tốt có thể chăm sóc chồng con ở nhà, nhưng Triệu Lệ Dĩnh không muốn như vậy. Cô ấy tận tụy với sự nghiệp, không có ý định giao cho mình thêm vai diễn. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, ngoài con cái, điều cô quan tâm nhất chính là công việc. Bởi vì thế, Phùng Thiệu Phong nghĩ rằng mình mới vừa đến tuổi kết hôn nên chỉ tìm một anh chàng thấp bé để ở bên. Nhưng cô lại yêu anh chàng cao siêu kia. Nếu bạn thực sự hiểu Triệu Lệ Dĩnh, bạn sẽ biết cô ấy đã phải trải qua bao nhiêu gian khổ trên con đường này. Triệu Lệ Dĩnh không sinh ra trong gia đình giàu có như Phùng Thường. Nếu cô quyết định đi theo con đường riêng của mình trong ngành giải trí, cô sẽ phải dựa vào chính mình. Thực sự không có gì cha mẹ cô có thể làm để giúp cô. Họ thậm chí có thể không thể giúp cô khi cô ngã. Triệu Lệ Dĩnh chạy khắp nơi như diều gặp gió. Toàn bộ đoàn làm phim đều phải chạy đến kiểm tra cô, nhưng không có ai giúp cô, ngay cả cái bóng của cô cũng không có. Cô ấy bắt đầu là một công nhân bình thường, trải qua rất nhiều thời kỳ khó khăn. Chịu đựng đủ loại bất bình. Cuối cùng, thông qua sự nỗ lực của bản thân, cô ấy từng bước bước vào ánh đèn sân khấu. Nói đến đây, tôi có thể kết thúc chỉ bằng vài câu. Nhưng thực ra cô ấy đã phải chịu đựng vô số đêm đau khổ đằng sau hậu trường. Thật sự không dễ dàng. Khi cô ấy đã nỗ lực rất nhiều để được mọi người biết để dễ dàng từ bỏ như vậy.
Chìa khóa thành công của Triệu Lệ Dĩnh ngày hôm nay là cô luôn biết mình muốn làm gì. Cô dựa vào sự kiên trì trong giấc mơ của mình để vượt qua giai đoạn này, và bất kể ai đến gây rắc rối, cô cũng sẽ không thay đổi con đường của mình. Trong những năm qua, Triệu Lệ Dĩnh giống như một con quay không biết mệt mỏi, hoặc làm việc cho đoàn phim, hoặc vội vã trên đường đến đoàn phim. Năm 2019, cô mang thai và nghỉ làm 1 năm. Nhưng ngay sau khi sinh, cô háo hức được diễn xuất đến mức cô lập tức bắt đầu quay phim trở lại. Nếu cô ấy thư giãn một chút thì mọi công sức cô ấy bỏ ra trước đó sẽ trở nên vô ích. Nói thật, so với người khác, Phùng Thiệu Phong chỉ là một người đàn ông nhàn rỗi, gia thế tốt, mạng lưới quan hệ rộng như mạng nhện, tài nguyên liên tiếp tìm đến. Anh chàng này vẫn luôn vô. Nhưng anh ta lại có rất nhiều báu vật. Cho dù kỹ năng diễn xuất của anh ta bị coi là đậu phụ hết hạn, không muốn diễn nữa cũng không sao, về nhà thừa kế gia sản dù sao cũng là lựa chọn tốt. Đứa trẻ này không liên quan gì đến nghèo đói và làm việc chăm chỉ cả. Hoàn cảnh và trải nghiệm của hai người quá khác biệt đến nỗi họ không thể đến được với nhau. Phùng Thiệu Phong không hiểu nổi tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại nỗ lực vì sự nghiệp như vậy, nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại không thể dừng lại, cứ liên tục lao về phía trước như thể bị tiêm máu gà. Theo góc nhìn này, việc chia tay của họ thực sự là lý do đáng để ăn mừng. Cuộc hôn nhân khốn khổ của Phùng Thiệu Phong chỉ là một tập phim nhỏ trong cuộc đời anh. Anh sẽ không rơi vào vực sâu không đáy, cũng sẽ không đánh mất đi khát vọng và sự theo đuổi tình yêu. Có thể thấy từ những chuyện tình trước đây của anh, từ khi bước vào ngành giải trí. Anh Scandal, Dương Mịch, Nghê Ni, Lâm Vân đều trở thành người bạn tốt của anh, thật là một đám. Thật giả lẫn lộn. Cho dù đã từng yêu nhau, đến lúc chia tay, anh sẽ không hối hận mà bỏ đi, rồi không chút do dự chạy đến bên tình yêu mới. Khi thấy mối quan hệ mới này được công khai, mọi người đều ngạc nhiên như thể họ thấy kiểu tóc mới của mẹ chồng tôi vậy. Lần này, bạn gái mới của Phùng Thiệu Phong trẻ hơn trước, nhưng thực sự không có gì đặc biệt ở những khía cạnh khác. Nhất là khuôn mặt kia. Ngay cả cách xa 1 dặm, tôi cũng có thể cảm nhận được cô ấy đã sử dụng rất nhiều công nghệ cao. Cho dù có xa hoa đến đâu, nhan sắc của cô ấy cũng không thể so sánh với Triệu Lệ Dĩnh và những người yêu cũ khác. Tất nhiên, ai biết được liệu cô bé này có thực sự quyến rũ Phùng Thiệu Phong bằng sự quyến rũ sao thì cũng không có ai thực sự hiểu được tính cách của cô ấy và những thứ đó. Có lẽ khẩu vị của Phùng Thiệu Phong đã thay đổi, anh ấy thích vẻ ngoài của người nổi tiếng trên mạng này. Mặt khác, cũng có thông tin cho rằng Triệu Lệ Dĩnh đã có mối tình mới. Sau khi ly hôn, cô ấy chỉ đơn giản là chuyển đến phim trường, diễn xuất mỗi ngày. Trong vài năm qua, một bộ phim điện ảnh và một bộ phim truyền hình đã được phát sóng liên tiếp, như thể cô ấy đã bật mã gian lận. Gió thổi giữa mùa hè, hạnh phúc cho 10.000 ngôi nhà và vân vân đều đã ra mắt. Theo góc nhìn của Triệu Lệ Dĩnh về việc lựa chọn phim truyền hình, chúng ta có thể thấy rõ cô đang dần chuyển hướng sang những bộ phim nghiêm túc. Khi cô ấy già đi, đặc biệt là sau khi sinh con, collagen trên khuôn mặt cô ấy biến mất như thỏ. Yêu cầu cô ấy đóng phim cổ trang một lần nữa cũng giống như đáng tin cậy lắm. Bên cạnh đó, cô ấy còn phải thể hiện khả năng diễn xuất của mình trong những bộ phim truyền hình nghiêm túc. Nhìn thái độ của Triệu Lệ Dĩnh, nhiều người có lẽ nghĩ rằng cô ấy thậm chí sẽ không nghĩ đến chuyện yêu đương trong tương lai nữa. Ai mà ngờ cô lại nghĩ ra điều gì đó mới mẻ sớm đến vậy. Và người cộng sự trong nghe tin tức phát sóng của cô lại chính là Triệu Đức Ân, người mà cô đã từng đóng chung trong một bộ phim trước đây. Triệu Đức Ân cũng giống như Triệu Lệ Dĩnh, không có gia thế để dựa vào, hai người đều bắt đầu từ con số 0, thật sự rất tuyệt. Khi còn nhỏ, gia đình anh không có tiền, anh chỉ có thể ra ngoài kiếm tiền nuôi sống bản thân. Việc anh bước vào ngành giải trí là một lựa chọn sai lầm. Nếu so sánh thì Phùng Thiệu Phong rất ngầu, nhưng Triệu Đức Ân mới là người hợp với Triệu Lệ Dĩnh hơn, cùng một khuôn mẫu, và khi biết được người kia đã nỗ lực như thế nào cho sự nghiệp của mình, họ
họ càng ngưỡng mộ nhau hơn. Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa lên tiếng về chuyện này. Có thể đây chỉ là lời đồn nhảm nhí. Cho dù Triệu Đức Âm không phải là cô, mọi người vẫn hy vọng Triệu Lệ Dĩnh có thể tìm được người đó, đồng cảm với tâm hồn cô, sống một cuộc sống hạnh phúc.